virus SARS-CoV-2 vẫn lây lan với tốc độ nhanh chóng mặt. Sự xuất hiện của nhiều biến chủng với mức độ nguy hiểm gấp nhiều lần đang đe dọa nỗ lực phòng chống dịch toàn cầu. Đây cũng là lý do khiến một số hãng dược và nhiều quốc gia dục dịch chuẩn bị cho chương trình tiêm mũi vaccine phòng COVID-19 thứ 3. Câu hỏi được đặt ra là liệu thế giới có cần đến mũi tiêm này? Tiêm mũi vaccine ngừa COVID-19 thứ 3 liệu có thực sự cần thiết? Thưa quý vị và các bạn, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp, đặc biệt biến thể Delta của virus SARS-CoV-2 đang lây lan với tốc độ chóng mặt, khiến nhiều quốc gia nảy sinh ý tưởng tiêm tăng cường mũi vaccine ngừa COVID-19 thứ 3 cho những người đã được tiêm đủ 2 mũi vaccine ngừa COVID-19. Động thái này đã gây ra luồng ý kiến trái chiều trong giới y khoa. Một số chuyên gia cho rằng mũi tiêm thứ 3 là cần thiết để đối phó với các biến thể mới, trong khi nhiều chuyên gia nhận định hiện chưa có đủ bằng chứng cho thấy mũi tiêm vaccine COVID-19 thứ 3 là cần thiết. Vậy thực chất của việc tiêm tăng cường mũi vaccine thứ 3 này là gì? Liệu có thực sự cần thiết hay không? Đây sẽ là nội dung của phần Nhìn Nghe Suy Ngẫm ngày hôm nay. Trước hết mời quý vị và các bạn đến với chuyên mục 24 giờ trong 1 phút. Trong bối cảnh số ca mắc COVID-19 tăng cao, Thủ tướng Hàn Quốc Kim Bo-kyum yêu cầu chính quyền các địa phương chuẩn hóa quy định về giới hạn tụ tập dưới 4 người, áp dụng cho cả khu vực ngoại thành. Yêu cầu này được đưa ra sau khi Hàn Quốc áp đặt lệnh bán phong tỏa ở vùng thủ đô Seoul, nhưng số ca mắc vẫn tăng mạnh. Cháy rừng tại miền Tây nước Mỹ đang trở nên nghiêm trọng hơn khi đám cháy tại bang Oregon tiếp tục lan rộng, trong khi đám cháy rừng mới bùng phát tại bang California đang đe dọa cư dân tại khu vực phải gánh chịu hậu quả nặng nề của đám cháy Camp Fire hồi năm 2018. Giới chức xử lý thảm họa cháy rừng đã nâng mức sẵn sàng ứng phó lên mức cao nhất. Ít nhất 59 người đã thiệt mạng trong đợt mưa lũ lớn gây ngập lụt nhiều khu vực ở miền Tây nước Đức. Hiện vẫn còn hàng chục người mất tích trong khi thời tiết tiếp tục diễn biến xấu. Ít nhất 850 binh sĩ đã được triển khai tham gia ứng cứu cùng các lực lượng cứu hộ địa phương. Từ 2 ngày qua, Bỉ đã phải hứng chịu trận lũ lớn chưa từng có trong lịch sử quốc gia, được mệnh danh là trái tim châu Âu này. Đã có 9 người thiệt mạng và 4 người mất tích. Hầu hết các thành phố phía Nam đều bị ảnh hưởng nặng nề, thiệt hại về vật chất hiện vẫn chưa thể ước tính được. Biến thể Delta vốn được phát hiện lần đầu ở Ấn Độ và đang chiếm số đông trong những ca mắc mới COVID-19 tại nhiều quốc gia. Điều này gây băn khoăn về việc liệu các vaccine COVID-19 hiện hành có tạo đủ tấm khiên bảo vệ cơ thể người tiêm trước virus SARS-CoV-2. Mới đây, các nhà nghiên cứu Đại học Oxford công bố kết quả nghiên cứu lâm sàng trên tình nguyện viên cho thấy tiêm liều thứ 3 vaccine phòng COVID-19 do AstraZeneca và Đại học Oxford điều chế có thể tạo ra phản ứng miễn dịch mạnh hơn, cụ thể sẽ giúp tăng phản ứng miễn dịch của kháng thể và tế bào T. Những gì chúng ta thấy khi tiêm liều thứ 3 của vaccine AstraZeneca là tăng cường miễn dịch kháng thể. Do đó, kháng thể sẽ tăng cao hơn ngay cả sau khi bạn đã tiêm liều thứ 2. Vì vậy, điều này xóa bỏ lo ngại rằng không thể dùng vaccine này trong trường hợp tiêm tăng cường. Trong khi đó, hồi tuần trước, hãng dược phẩm Pfizer của Mỹ và hãng BioNTech của Đức dự kiến xin cấp phép cho tiêm mũi thứ 3 loại vaccine phòng COVID-19 do hai công ty này phối hợp sản xuất cho những người đã tiêm đủ 2 liều vaccine ngừa COVID-19, dựa trên bằng chứng là nguy cơ lây nhiễm bệnh cao hơn 6 tháng sau khi tiêm vaccine và sự lây lan nhanh của biến thể Delta. Theo thông báo, Pfizer-BioNTech xin cấp phép tiêm mũi vaccine thứ 3 sau khi dữ liệu ban đầu từ cuộc thử nghiệm cho thấy việc tiêm mũi thứ 3 nâng cao mức kháng thể lên 5 đến 10 lần chống lại chủng gốc ban đầu và biến thể beta so với khi chỉ tiêm 2 mũi đầu tiên. Pfizer-BioNTech đồng thời kỳ vọng mũi tiêm thứ 3 cũng sẽ đạt hiệu quả tốt chống lại biến thể Delta. Theo Pfizer-BioNTech, dựa trên sự sụt giảm về hiệu quả của vaccine ghi nhận tại Israel sau 6 tháng, hai hãng dược này tin rằng có thể tiêm mũi thứ 3 trong vòng 6 đến 12 tháng sau khi tiêm chủng đầy đủ. Trong bối cảnh các biến thể mới của virus SARS-CoV-2 đang khiến cho cuộc chiến chống lại COVID-19 trở nên khó khăn và phức tạp hơn, thì việc một số hãng dược và nhiều quốc gia mong muốn nâng cao năng lực chống dịch cũng như khả năng miễn dịch cho người dân là điều hoàn toàn dễ hiểu. Dựa trên một số bằng chứng khoa học và đặc biệt khi số ca mắc COVID-19 tăng mạnh trở lại do biến thể Delta, một số quốc gia đã bắt đầu chiến dịch tiêm mũi vaccine ngừa COVID-19 thứ 3 cho người dân. Đầu tuần này, Israel đã bắt đầu triển khai chiến dịch tiêm mũi vaccine của Pfizer-BioNTech thứ 3 cho các bệnh nhân có hệ miễn dịch yếu, trong bối cảnh số ca mắc COVID-19 tại quốc gia Trung Đông này gia tăng trở lại. Đối tượng được tiêm bao gồm những người từng được ghép tim, phổi, thận hoặc có bệnh nền như ung thư, dễ bị nhiễm virus.
Trung tâm y tế Sheba, bệnh viện lớn nhất tại Israel, đã trở thành nơi thực hiện tiêm vaccine của Pfizer-BioNTech mũi thứ 3 đầu tiên trên thế giới. Chúng tôi quan tâm đến dự trữ vaccine và chúng tôi đang đối thoại với các công ty dược phẩm về vấn đề tiêm tăng cường, cho dù là tiêm bổ sung sau mũi tiêm thứ nhất hay tiêm thêm một mũi vaccine tăng cường nữa. Trước đó, với hơn 85% dân số trưởng thành được tiêm chủng đầy đủ, Israel đã gỡ bỏ hầu hết các biện pháp hạn chế xã hội. Tuy nhiên, số ca nhiễm mới COVID-19 tại nước này trong 2 ngày qua liên tục ở mức trên 500 ca một ngày. Có nhiều bằng chứng cho thấy một số bệnh nhân không phát triển phản ứng miễn dịch đầy đủ sau 2 liều vaccine. Còn tại Nga, bắt đầu từ ngày 1 tháng 7, nước này đã khởi động chiến dịch tiêm nhắc lại vaccine ngừa COVID-19 với những người đã hoàn thành tiêm chủng cách đây 6 tháng. Bộ Y tế Nga đã ban hành các quy định tiêm chủng mới tới các phòng khám trên khắp cả nước. Theo đó, Nga trở thành một trong những quốc gia đầu tiên trên thế giới triển khai tiêm nhắc lại vaccine ngừa COVID-19 cho người dân. Tôi nghĩ việc tiêm phòng là hoàn toàn tự nguyện. Mọi người đều có quan điểm riêng và nên có trách nhiệm với sức khỏe của mình, đồng thời phải làm bất cứ điều gì phù hợp với mình. Bộ Y tế Nga cho biết, việc tiêm nhắc lại vaccine phòng COVID-19 có thể được thực hiện với bất kỳ loại vaccine nào đã được đăng ký tại Nga và không phụ thuộc đã có kháng thể chống COVID-19 hay chưa. Ngoài Nga và Israel, tại Đông Nam Á, Thái Lan cũng dự kiến sẽ tiêm mũi nhắc lại bằng vaccine của AstraZeneca cho những người đã tiêm vaccine Sinovac. Trong khi đó, Singapore, Hàn Quốc, Thụy Sĩ, Anh cũng lên kế hoạch hoặc đã đặt mua vaccine nhằm phục vụ nhu cầu tiêm nhắc lại trong năm 2022. Dù đã có một số quốc gia tiến hành tiêm tăng cường mũi vaccine phòng COVID-19 thứ 3 nhằm tăng khả năng miễn dịch cho những người dân, tuy nhiên, sự cần thiết của mũi tiêm thứ 3 này đã gây ra luồng ý kiến trái chiều trong giới y học. Bên cạnh sự ủng hộ, một số chuyên gia y tế khẳng định việc tiêm liều bổ sung phải dựa trên cơ sở khoa học, không phải dựa vào những khuyến cáo mà các công ty dược đưa ra. Cùng với đó, cũng nổi lên những lo ngại về nguy cơ bất bình đẳng trong phân phối vaccine trên toàn cầu. Trong tuyên bố mới nhất, các nhà khoa học hàng đầu của Tổ chức Y tế Thế giới khẳng định hiện chưa có đủ bằng chứng cho thấy mũi tiêm vaccine COVID-19 thứ 3 là cần thiết, đồng thời nhấn mạnh WHO sẽ đưa ra đề xuất tiêm mũi thứ 3 vaccine COVID-19 nếu thấy cần thiết, chứ không phải dựa vào khuyến cáo từ các công ty dược. Có thể bạn cần tiêm mũi tăng cường sau 1 hoặc 2 năm, nhưng vào thời điểm này, sau 6 tháng khi tiêm mũi thứ nhất, điều đó dường như không có bất kỳ dấu hiệu cần thiết nào. Chúng tôi sẽ làm việc với các cơ quan y tế công cộng trên toàn thế giới. Chúng tôi đang theo dõi dữ liệu này và chúng tôi sẽ đưa ra các khuyến nghị về việc tiêm tăng cường khi chúng tôi nghĩ rằng điều đó là cần thiết. Nó phải dựa trên cơ sở khoa học và dữ liệu, thay vì các công ty tư nhân tự tuyên bố rằng cần có mũi tiêm bổ sung. Trào lưu tiêm tăng cường liều lượng vaccine ngừa COVID-19 cũng vấp phải sự phản đối của các chuyên gia y tế Mỹ. Sau các cuộc gặp với Pfizer, Cơ quan Quản lý Dược phẩm và Thực phẩm và Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh của Mỹ đều khẳng định những người đã được tiêm đủ 2 mũi vaccine không cần tiêm mũi bổ sung vào thời điểm này. Bên cạnh những tranh cãi về khoa học, giới chuyên môn cũng lo ngại về việc gia tăng nguy cơ bất bình đẳng trong phân phối vaccine trên toàn cầu khi các nước thúc đẩy kế hoạch tiêm mũi vaccine thứ 3. Hiện chính nước Mỹ mới chỉ tiêm được cho 48% dân số, trong khi rất nhiều nước hiện còn chưa có đủ lượng vaccine cần thiết để bảo vệ lực lượng lao động cơ bản. Trong phát biểu mới nhất, Tổng Giám đốc WHO cho rằng các nước có điều kiện kinh tế, thay vì tổ chức tiêm mũi thứ 3, hãy ưu tiên chia sẻ vaccine cho những nước nghèo. Trong khi nhiều quốc gia thậm chí còn chưa bắt đầu tiêm chủng và một số nước khác đã tiêm đủ 2 liều cho phần lớn dân số của mình và bây giờ chuyển sang liều thứ 3, tức là liều nhắc lại. Điều đó thực sự không chỉ gây thất vọng mà còn thực sự đáng thất vọng. Nó thậm chí không có ý nghĩa gì cả. Trong bối cảnh hiện nay, theo giới chuyên gia, thay vì tranh cãi về sự cần thiết của mũi tiêm vaccine thứ 3, cộng đồng quốc tế nên hướng tới nỗ lực phủ rộng vaccine để đạt được miễn dịch cộng đồng, sớm khống chế dịch bệnh. Có thể thấy việc tiêm tăng cường mũi vaccine ngừa COVID-19 thứ 3 tuy là một vấn đề mới nhưng đang được rất nhiều hãng dược và quốc gia trên thế giới quan tâm. Và để có thêm góc nhìn về vấn đề này, chúng tôi sẽ trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Hồ Bá Do, một trong những chuyên gia giảng dạy và nghiên cứu về vaccine, Học viện Quân y. Vâng, xin chào Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Hồ Bá Do. Thưa ông, hiện nay thì có một số hãng dược và quốc gia trên thế giới cân nhắc việc triển khai tiêm mũi vaccine thứ 3 ngừa COVID-19. Ông đánh giá như thế nào về vấn đề này trong việc đối phó với biến thể mới nguy hiểm hơn của virus SARS-CoV-2 ạ? Vâng, chúng ta biết đối với vaccine, cái tiêm mũi thứ 3 là rất cần thiết
vì đó là liên quan tới cái sự tồn lưu kháng thể của vaccine nào đó, hiệu quả nó kéo dài được bao nhiêu, bảo vệ được bao nhiêu, thời gian bao nhiêu. Mà đối với các vaccine phòng các bệnh đường hô hấp thì thông thường chỉ là 6 tháng 1 năm thôi, thì cần phải tiêm nhắc lại, tiêm bổ sung, tiêm tăng cường, hay là mỗi tiêm thứ 3 tiêm tăng cường hay tiêm nhắc lại, nên gọi là tiếng Anh là booster, là phải nhắc lại để nó tăng cái hiệu lực kháng thể để đáp ứng tiếp và nó bền vững hơn. Đấy, thì chúng ta thấy rằng đó là sự cần thiết. Thế nhưng vấn đề đối với vaccine COVID-19 trong điều kiện hiện nay, trong bối cảnh hiện nay, thì các nhà nghiên cứu vaccine như các hãng Pfizer, BioNTech chẳng hạn, hoặc là các Johnson Johnson, các nhà sản xuất vaccine vẫn đang tiếp tục nghiên cứu để sản xuất vaccine tiêm mũi thứ 3. Vì quan điểm của họ, có lý do của họ là đến sau 6 tháng hoặc 1 năm thì cái tồn lưu kháng thể nó giảm, thì cần phải bổ sung, cần phải tăng cường, cần phải nhắc lại để chúng ta có thể là đảm bảo cái hiệu quả bảo vệ được cộng đồng. Thế thì chuyện họ đề ra là đúng thôi, và họ cũng chuẩn bị xin cấp phép. Thế nhưng điều này thì các nhà khoa học nói chung và các nhà y tế dự phòng, các nhà y tế công cộng, rồi các cái quan chức, nhất là quan chức của Tổ chức Y tế Thế giới, rồi quan chức của CDC Hoa Kỳ, là Trung tâm Phòng ngừa Bệnh tật Hoa Kỳ, rồi cái trung tâm FDA, tức là cơ quan quản lý thực dược Hoa Kỳ, thì tất cả đều nói rằng việc có tiêm mũi thứ 3 hay không là quyết định là ở các nhà y tế công cộng kết hợp cái miễn dịch học, bệnh truyền nhiễm học, rồi cuối cùng là Tổ chức Y tế Thế giới để đưa ra là nên tiêm hay không và tiêm một thời điểm nào. Nhưng trong thời điểm hiện nay, quan điểm của trên thế giới, các nhà khoa học trên thế giới cũng như ngay tổng giám đốc của Tổ chức Y tế Thế giới cũng vậy thôi, là chưa đồng ý. Mặc dầu Pfizer, các cái hãng khác vẫn đang trình bày và xin phép trong vài tuần tới sẽ xin cấp phép để tiêm mũi tiêm thứ 3, nhưng các cơ quan quản lý hiện nay vẫn chưa đồng ý, bởi vì lý do cũng rất là rõ thôi. Hiện nay chúng ta mũi tiêm thứ 2 chưa phổ hết. Tôi lấy ví dụ, Mỹ cũng mới chỉ được 50%, mà nước nhiều nhất Israel được 7%. Thế nhưng còn có những nước như là Ấn Độ chỉ có 5% cộng đồng được tiêm vaccine, và cái cộng đồng châu Phi mới được 1%. Thì đó là cái điều mà chưa hết mũi thứ 2 mà đã đòi tiêm và nghiên cứu mũi 3, thì trong thời điểm này theo các cơ quan có thẩm quyền cấp phép quyết định thì vẫn chưa đồng ý, và họ bảo là có thể một thời gian nữa, chưa phải lúc này. Theo ông thì nên ưu tiên đối tượng nào nhất trong việc tiêm vaccine mũi thứ 3 nếu cần thiết ạ? Và chúng ta biết là nếu tiêm mũi thứ 3, tức là phải sau mũi thứ 2 6 tháng đến 1 năm, thì phải ưu tiên cho đối tượng mà thế giới cũng xác định rồi. Ưu tiên cho đối tượng là suy giảm miễn dịch, hệ miễn dịch kém, bao gồm cả những bệnh nhân ung thư giai đoạn cuối, hoặc là bệnh nhân ung thư, rồi những người cấy ghép thận là phải dùng các thuốc ức chế miễn dịch kéo dài, thì những người đã suy giảm miễn dịch, hoặc những người dùng các thuốc suy giảm miễn dịch khác thì ảnh hưởng tới cái chức năng miễn dịch, cho nên cần phải tiêm. Thì đấy là cái đối tượng mà cần thiết phải mũi tiêm thứ 3. Đó là nói chung thôi, còn thực tế tùy từng quốc gia. Nếu nhà sản xuất mà đánh giá được hiệu quả của vaccine ở mức nào, ở cộng đồng nào thì người ta vẫn phải tiêm được. Thưa ông, Việt Nam có nghiên cứu cân nhắc về vấn đề này như thế nào ạ? Việt Nam chúng ta cũng như các nước trên thế giới, kể cả các nhà sản xuất, hiện nay chúng ta vẫn có một số vaccine ấy, Nanocovax chẳng hạn, đang bắt đầu tiêm mũi thứ 3, rồi một số vaccine khác nữa. Thì cũng như các cái quan chức của chúng ta, quan chức ở đây tôi muốn nói là các y tế dự phòng, y tế công cộng, rồi các ngành, ban ngành mà cuối cùng quyết định là Bộ Y tế góp ý với chính phủ để quyết định tiêm mũi thứ 3. Thì tôi nghĩ là bản thân chúng tôi hoặc ở Việt Nam chúng ta cũng hoàn toàn nhất trí như thế giới thôi, tức là cần thiết phải tiêm. Nhưng trong thời gian hiện nay chúng ta nhớ là chúng ta bắt đầu tiêm vaccine từ ngày 8/3/2021, mà chúng ta đã phổ hiện nay cái mũi tiêm thứ 2, thì hiện nay chúng ta mức phấn đấu của chúng ta hiện nay đã ký kết và hợp tác được với 105 triệu liều, và Bộ Ngoại giao thông báo tối hôm qua, tối 13 tháng 7 đấy, là cố gắng tiêm đảm bảo 150 triệu liều. 150 triệu liều và bắt đầu chiến dịch từ mùng 10 tháng 7 vừa rồi cho đến tháng 4 năm 2022, thì đủ như vậy là tiêm được 2 mũi của chúng ta hết, phủ được hơn 70% số người được tiêm từ 18 tuổi trở lên một cách miễn phí và dưới 65 tuổi. Đấy, thì như vậy là chiến dịch của ta lớn nhất trong lịch sử tiêm vaccine của Việt Nam chúng ta, là tiêm đồng loạt và huy động tất cả các ban ngành, tất cả mọi lực lượng trong xã hội, từ chính phủ cho đến người dân, để đảm bảo được phủ sóng cho đến tháng 4 năm 2022 là phủ sóng được toàn bộ. Thì lúc đó chúng ta mới nghĩ chuyện tiêm mũi thứ 3. Vâng, xin cảm ơn ông về những phân tích vừa rồi. Quay trở lại với chương trình.
Thưa quý vị và các bạn, biến thể Delta làm dấy lên mối lo ngại về hiệu quả của các loại vaccine ngừa COVID-19 hiện nay. Một số chuyên gia cho rằng những người đã tiêm vaccine đủ liều cần được tiêm mũi nhắc lại nếu số ca tử vong hoặc nhập viện trong nhóm người này gia tăng đáng kể. Tuy nhiên, nhìn dưới nhiều góc độ khác nhau, nếu liều thứ 3 được xem là cần thiết trong những tháng tới, thì khả năng vaccine có sẵn để đáp ứng có thể bị hạn chế nghiêm trọng, đặc biệt là ở các quốc gia nghèo hơn đang thiếu nguồn cung cấp đủ để tiêm liều đầu tiên cho những người dân dễ bị tổn thương nhất. Do đó, điều cần làm trong lúc này là cộng đồng quốc tế nên tập trung nỗ lực phủ rộng vaccine để đạt được miễn dịch cộng đồng sớm, khống chế dịch bệnh trên phạm vi toàn thế giới. Đến đây chương trình hôm nay xin được khép lại. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.